Trước đây, khi tục hỏa táng chưa phổ biến, những câu chuyện truyền tai về việc bốc mộ phát hiện cá trê trong hòm có thể khiến không ít người kinh hồn bạt vía. Hiện tượng này thường được những người sống ở các khu xình lầy dễ ngập nước như các tỉnh miền Trung, miền Nam đồn đại. Bố tôi ở Nghệ An nên cũng từng kể cho chị em chúng tôi nghe. Mỗi tội, khi ấy bọn tôi bé xíu, tới giờ câu chuyện ấy chỉ còn lại mấy chi tiết còn con, kể ra thì chắc dễ đứt đoạn. Câu chuyện của bác bạn tôi ở huyện Nông Cống, Thanh Hóa thì từng lên báo, nên tôi xin phép được kể theo câu chuyện của chú này cho nó chi tiết. Hôm ấy là ngày bốc mộ cho cụ cố của bạn tôi, diễn ra vào khoảng giữa tháng 3 âm lịch năm 1992. Lúc ấy thời tiết vẫn còn lạnh căm căm. Cả đoàn gồm 12 người đi đào mộ chân trần, quần sắn cao, bì bõm lội tiến vào khu nghĩa địa của làng ở giữa cánh đồng, cách bờ sông khoảng 100 mét. Ông cho biết đất vùng này là dạng xình lầy do ngập nước quanh năm. Đội thợ tay cuốc tay xẻng hì hục đào từ lớp đất trên rồi đến lớp đất dưới của ngôi mộ, và sau khi các lớp bùn đất được lấy đi, sâu cách mặt nền khoảng hơn 1 mét, nắp quan tài hiện ra. Với việc bốc mộ, người ta sẽ làm các thủ tục kéo quan, thu hải cốt và sang tiểu. Tuy nhiên, điều làm cả đoàn ngạc nhiên là dưới lớp áo quan liên tục phát ra tiếng động khiến mọi người sợ hãi. Giữa đêm khuya, ngoài đồng không mông quạnh, đám người không ai bảo ai, nín thở nép vào nhau. Lúc đấy trưởng đoàn thấy mọi người bất động thì cũng bảo chắc do con rắn hổ trâu chui vào hang đất sâu dưới này nên mới có tiếng động vậy. Và sau khi mọi người tản ra thành một vòng tròn lớn quanh ngôi mộ, trưởng đoàn sắn tay áo vào, từ từ mở nắp áo quan. Sau khi cỗ ván được lật, ông kêu lên thất kinh. Dưới ánh sáng của 3 ngọn đèn măng sông, một đàn cá trê vàng rộm bò lúc nhúc trong quan tài. Sau khi nghe tiếng kêu của ông cụ, đám người đào mộ chạy lại và cùng ngó xuống huyệt. Họ thấy một bầy cá trê đang bò lúc nhúc trong thi thể. Có con ăn ở phần bụng, có con ăn ở phần đầu, có con thì vẫn đang cặm cụi gặm một miếng thịt. Bầy cá trê khiến ai nấy đều sợ hãi, vì họ không biết bầy cá làm cách nào mà có thể chui vào thành lập lô cốt ngay trong quan tài. Tuy nhiên, sau khi lấy hết can đảm, bứng hết số cá lên mặt đất, tiến hành các thủ tục dọn rửa hài cốt và sang tiểu cho cụ cố xong xuôi, đoàn người đào mộ mới phát hiện một phần đáy của chiếc quan tài bị đục ruỗng, thông với phía dưới là mấy cái hang nhỏ, mỗi hang to bằng 4-5 lỗ cua. Vì nghĩa địa của làng là khu xình lầy, quanh năm ngập nước, nên có thể sau khi chôn cất mấy năm, hòm gỗ bị mục ruỗng, mà đặc tính của loài cá này là ưa chỗ ẩm ướt xình lầy và thường sống thành từng bầy trong hang hốc, nên khi quan tài có khe hở thông với các hốc sâu dưới lòng đất bùn thì chúng chui vào đây, rồi sau đó từ từ ăn thi thể. Thế nên mới có chuyện có người sau khi bắt cá trê mổ bụng ra thì thấy trong ruột vẫn còn vàng bạc châu báu, thậm chí là một cây răng giả. Có điều, chuyện cả một bầy cá sống dưới mộ thì quả thực là khá kinh ngạc. Sau khi cá trê được đưa lên khỏi hố, đám thợ đào mộ đem cá đổ ra khu ruộng ở ngay sau gần đó. Số cá này ước chừng phải đến gần 20 kg, to nhỏ đủ loại, con lớn nhất nặng khoảng 6 đến 7-8 lạng. Không hiểu đợt đấy những ai đã ăn trúng đàn cá nghĩa trang này ấy nhỉ? Mình thì thấy việc cặp cá trê trong quan tài thì có thể do mấy yếu tố liên quan đến cả tục chôn cất và tập tính của cá trê. Với việc chôn để bốc, địa điểm được lựa chọn thường là các khu ẩm ướt để đến thời điểm bốc, thịt được róc hết. Và những địa điểm ẩm ướt như vậy thì lại là môi trường thích hợp cho cá trê sinh sống. Loài cá này có thể thở được trên cạn, nên khi hết mùa mưa, chúng thường đào hang, chui sâu vào phía trong bờ. Cá trê thuộc loài ăn tạp nên ở môi trường cạn, thức ăn của chúng là côn trùng, giun, dế, xác động vật. Và với đặc tính chui rúc, chúng thường đào các hang sâu dưới lòng đất ẩm để làm ổ. Chính vì thế, những khu huyệt mộ ẩm ướt là nơi lý tưởng để chúng thành lập lô cốt. Và khi mùi thịt sữa xuất hiện, chúng sẽ mò đến để thưởng thức bữa ăn của mình. Đặc tính sống dai của cá trê giúp chúng có thể tồn tại ở những khu vực nghĩa địa mà trong vòng bán kính 200 mét không cần có ao hồ luôn. Với việc nhiều gia đình lựa chọn tục hỏa táng như hiện nay, thì tình trạng cá trê rúc mả chắc sẽ dần chỉ là câu chuyện được truyền miệng mà thôi. Nhưng nói gì thì nói, đây cũng là một trong những câu chuyện khá đáng sợ, khiến tôi đến tận hồi đại học vẫn không dám mua nguyên liệu là cá trê để mà nấu ăn. Cuối cùng thì có một ông anh ở quê Hà Nam mua về nấu canh chua, ăn cứ gọi là ngon ngọt vô cùng. Không hiểu đấy là ngon của cá hay là ngon của thịt người nữa.